Hello hello, bonjour bonjour, chào mừng các bạn đã quay trở lại với G2 YouTube channel. Và ngày hôm nay thì trong video này chúng ta lại quay trở lại với chủ đề Paris Fashion Week. Và như các bạn đã theo dõi ở cái video trước thì chúng ta đã bắt đầu với định nghĩa haute couture. Và trong cái video này thì mình sẽ tiếp tục chia sẻ với các bạn những cái điều kiện rất là khắt khe để một thương hiệu được công nhận là thương hiệu haute couture. Cho đến cái thời điểm này thì có lẽ là haute couture là một cái sân chơi có thể nói rằng là cực kỳ khắc nghiệt và đào thải cực kỳ nhanh. Cái việc đào thải nhanh ý, một cái lý do nguyên nhân chủ yếu, cốt lõi đấy chính là vấn đề tài chính các bạn ạ. Bởi vì thực ra mà nói các bạn có thể hiểu ngay được rằng là haute couture để dành cho một đối tượng khách hàng nhất định. Vậy thì cái sân chơi này nó rất là nhỏ bé. Và cũng giống như những cái lĩnh vực khác ấy, thì thành công được quyết định bởi tài năng và một sự may mắn. Tuy nhiên trong haute couture thì cái sự tài năng cộng với cả may mắn nó chưa đủ, mà cái quan trọng nữa vẫn là tài chính các bạn ạ. Để theo đuổi được cái dòng haute couture là một cái có thể nói là một cái sự đầu tư không hề nhỏ. Mình có thể lấy ngay một cái ví dụ điển hình, đó chính là Diopay, một trong những cái nhà thiết kế châu Á hiếm hoi mà có thể nói là cái đường dài trong cái cuộc chơi haute couture của bà ấy là coi như là giải toàn kim cương ấy, bởi vì có quá nhiều tiền spend vào đó. Các bạn vẫn còn nhớ cái bộ váy pizza của Rihanna ở tại Met Gala 2015 đúng không? Đó là một cái thiết kế của GoPay, và cái thiết kế này đã đưa cái tên tuổi của GoPay đi lên cái đẳng cấp thế giới được nhiều người công nhận đến. Tuy nhiên, cái giá trị của cái váy đó là bao nhiêu tiền? Cái cú đẩy truyền thông này nó không rẻ một chút nào các bạn ạ. Đấy chỉ là một cái ví dụ rất là nho nhỏ, một phần chút xíu của haute couture. Còn bây giờ thì quay trở lại với cái tuần lễ haute couture thì có thể nói rằng là để được xét cái danh xưng haute couture thì các nhà mốt phải đảm bảo được rất nhiều những cái quy định, những quy tắc mà được Hiệp hội Thời trang Pháp đưa ra. Đầu tiên đó chính là có atelier được đặt trụ sở tại Paris. Mọi điều kiện làm việc cũng như là môi trường sáng tạo phải đi theo cái quy chuẩn của người Pháp. Nghe thấy đây là thấy kiểu như chủ nhà hơi bị làm quá đúng không? Nhưng mà cái luật chơi nó là như vậy, không công bằng một chút nào hết. Ví dụ như là phải có ít nhất 20 nhân công ở trong cái studio, cái xưởng sản xuất đấy. Ngoài ra phải có 2 xưởng riêng biệt và phải có sự phân chia rõ ràng giữa 2 xưởng. Một là xưởng flou, tức là atelier de flou. 2 là xưởng về tailleur. Thì các bạn có thể hiểu nôm na là tất cả những cái gì ở flou là như kiểu váy vóc, những cái đồ nhẹ nhàng uốn éo thì nó gọi là flou. Còn tất cả những cái gì mà có structure, có cái kiểu như là khung dáng ấy thì nó gọi là tailleur. Và ngoài ra đương nhiên rồi, tất cả các sản phẩm đều được làm bằng tay và unique ở trên một cái số đo của khách hàng, tức là một cái số đo cụ thể. Tức là một cái sản phẩm haute couture là không có cái sản phẩm thứ hai, tức là kiểu hoàn toàn đo ni đóng giày đấy. Và đặc biệt là phải có ít nhất 2 lần thử trên người của khách hàng các bạn ạ. Nói chung là những cái quy định rất là cụ thể và chi tiết. Thêm vào đó thì mỗi cái sản phẩm đấy phải có minimum là 300 giờ làm việc các bạn ạ. Đấy là những cái quy chuẩn có thể số hóa được thôi. Mỗi một năm một nhà thiết kế haute couture phải giới thiệu được 2 bộ sưu tập liên tục. Và trong mỗi bộ sưu tập đấy phải có đến ít nhất là 50 bộ trang phục. Như nhà mốt Chanel ấy thì mỗi một bộ sưu tập sẽ có khoảng tầm 60 bộ trang phục. Nhưng mà năm nay thì giảm xuống chỉ còn 30 bộ trang phục mà thôi. Nếu như các bạn xem cái bộ phim tài liệu của Loïc Prigent thì các bạn có thể thấy được là vì cái lý do của dịch bệnh Covid mà nhà mốt Chanel phải bắt buộc giảm xuống chỉ còn 30 bộ trang phục cho cái bộ sưu tập haute couture này thôi. Ngoài ra ấy, thì mỗi một bộ sưu tập với 50 bộ trang phục minimum đấy thì nhà thiết kế phải có cái sự quy định về số lượng của bộ sưu tập cũng như là số lượng của các trang phục trình diễn ấy, được coi như là một cách số hóa để tìm hiểu về cái sự sáng tạo của cái nhà thiết kế haute couture đó các bạn ạ. Hơn vào nữa là trong một cái bộ sưu tập ấy thì với ít nhất là 50 bộ trang phục được trình diễn ấy thì nhà mốt phải có ít nhất là 25 passage on podium. Tức là sao? Tức là mỗi một người mẫu sẽ được ra sân khấu 2 lần để trình diễn đấy các bạn ạ. Nói chung là những cái con số này nghe có vẻ buồn cười nhưng mà thực sự ấy thì nó 25 người mẫu thuê đủ 25 người mẫu là đủ biết là tiền nhiều cỡ nào đấy các bạn ạ. Cho nên nó không đơn giản chỉ là những con số để cho nó vui, cho là làm khó nhau đâu, mà thực sự là nó để đánh giá được cái tiềm năng sáng tạo cũng như cái tiềm năng kinh tế của cái nhà thiết kế mà muốn trở thành haute couture đấy các bạn ạ. Về phần chất liệu sử dụng thì đây có lẽ là một cái giống như kiểu là luận bất thành văn thôi. Nhưng mà tất cả, hầu như tất cả những cái bộ trang phục, những cái
sản phẩm haute couture đều được sử dụng cái chất liệu đến từ nước Ý, được sản xuất tại nước Ý với một cái gọi là know-how rất là tuyệt vời của người Ý. Và cuối cùng cái luật chơi ấy thì thực sự là không công bằng một chút nào như vậy ấy, thì nó lại tiếp tục được quyết định bởi Hiệp hội Thời trang Pháp. Nói chung đấy là sân chơi của họ và họ quyết định như nào ấy là quyền của họ. Thế nhưng mà các bạn lại nói rằng là chị nói thế thì hơi lạ, vậy còn Fendi thì sao, Versace thì sao, Armani thì sao, đúng không? Đúng. Thì bây giờ mình sẽ đi vào phân tích cho các bạn tất cả những cái gì được gọi là những cái sắp xếp của tuần lễ thời trang haute couture. Đầu tiên, trong những cái thành viên của tuần lễ thời trang haute couture Calendar Official thì nó sẽ chia ra thành những cái membre permanent hay còn gọi là permanent member ấy, thì nó rất là ít, cái con số lượng rất là ít, và mình sẽ đặt ra đây cho các bạn xem là những cái 3 năm trở lại đây là những cái nhà mốt nào. Thì 15 cái nhà haute couture này ấy, thì chính là những cái nhà haute couture nó đã quá quen thuộc với tuần lễ thời trang haute couture lắm rồi. Và họ đã phải trải qua rất nhiều những thử thách. Ngoài những cái điều kiện kể trên ra, họ còn phải trải qua được cái thử thách nữa, đấy là sự kiên trì bền bỉ, cũng như là cái số tiền mà họ chi ra để có thể tiếp tục chơi cái cuộc chơi của haute couture. Tuy nhiên là người Pháp chắc là chơi một mình chán quá nên vẫn phải rủ thêm đồng đội bên Ý với cả bên Liban với cả này kia các thúng tinh vào chơi chung cho nó vui, chứ không có một mình dân Pháp chơi với nhau chắc là hơi buồn. Thành ra là Hiệp hội Thời trang Pháp đẻ ra thêm một số những cái member khác, tức là cái member này, những cái thành viên này có tên là membre correspondant, có nghĩa là những cái thành viên tương đương ở những cái nước khác trên thế giới. Và tất nhiên những cái thành viên này đều có những cái xưởng sản xuất, những studio đặt tại Paris mà Hiệp hội Thời trang Pháp có thể check được. Họ không phải là French nationality mà thôi. Và mỗi năm họ đều diễn tại haute couture Pháp. Ở phân khúc thứ 3 của các cái thành viên trong haute couture Fashion Week ý, thì có thể nhắc đến đó chính là những cái membre invité, tức là guest members. Một ví dụ là nhà mốt Vetements đã từng được mời diễn trong tuần lễ thời trang haute couture giống như là một khách mời. Đây có thể ví như là một cái cú hích truyền thông của Hiệp hội Thời trang Pháp, đem lại cái làn gió mới, trẻ trung hơn, tươi mát hơn cho cái sự già cỗi và khắt khe của tuần lễ haute couture mà thôi. Và mỗi năm thì Hiệp hội Thời trang Pháp sẽ lựa chọn ra và tìm kiếm một số những cái nhân vật để mời diễn ở trong cái tuần lễ haute couture này. Thường là những cái nhân vật khá là tiêu biểu, giống như là Vetements chẳng hạn, hoặc là những nhà thiết kế couture trẻ của Pháp. Và trong cái video sau ấy thì mình sẽ giải thích kỹ hơn cho các bạn về cái sự khác nhau trong cái việc mà trình diễn haute couture và trình diễn ready to wear. Tại vì thực sự mà nói thì Paris Fashion Week nó là một cái sự kiện rất chi là full, rất chi là complex, tức là nó kín kẽ lắm, không có một chỗ nào hở đâu, và cái gì nó cũng có cái sự quy chuẩn tuyệt đối của nó khác nhau. Vậy thì câu hỏi đặt ra là làm thế nào mà một nhà thiết kế couture được lọt vào mắt xanh của Hiệp hội Thời trang Pháp, La Fédération de la Couture et de la Mode? Cái câu hỏi này thì rất nhiều người muốn có được câu trả lời. Những cái câu trả lời của nó thì cực kỳ đơn giản các bạn ạ. Đó chính là tình yêu, là đam mê, là khả năng và sự đầu tư bền bỉ, cũng như là đúng đắn kể cả về công sức lẫn tài chính. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là một là rất tài năng xuất chúng như là Vetements, nhưng mà cũng chỉ được mời có một mùa thôi các bạn ạ. Có nghĩa là cái sự bền bỉ, sự chăm chỉ và cái sự đầu tư chính đáng nó còn quan trọng hơn rất nhiều so với cả tài năng ở trong cái dòng cái sân chơi haute couture này. Bởi vì thực ra mà nói, trong cái sân chơi haute couture thì nó lại không mang nặng quá nhiều về sức sáng tạo, nhưng chủ yếu là cái tay nghề, là cái form dáng dựng. Thực sự là nó là cả một cái câu chuyện hoàn toàn khác. Đấy là lý do vì sao mà Louis Vuitton không có dòng haute couture, nhưng Chanel lại sở hữu một xưởng couture cực kỳ đáng tự hào. Hay một cái nhà mốt couture khác của Pháp là Schiaparelli là một trong những cái nhà thiết kế rất là đình đám ở trong giới couture.
Quay trở lại cái lời mời diễn trong tuần lễ Haute Couture ấy thì cụ thể hơn nó là cái gì? Thì đúng thưa với các bạn rằng là điều quan trọng nhất vẫn là cái sự đầu tư một cách nghiêm túc trong cái việc ra collection 1 năm 2 mùa 2 bộ sưu tập couture, và phải trình diễn đều đặn theo đúng cái khuôn khổ và cái thời gian của Haute Couture Fashion Week. Bởi vì sao? Bởi vì cái thời gian này là cái thời gian mà có nhiều buyer của couture có mặt tại Paris. Và đã có rất nhiều các nhà thiết kế đã từng khăn gói quả mướp sang Paris, miệt mài trình diễn trong khuôn khổ của Haute Couture of Calendar tại Paris. 5 năm, 10 năm, thậm chí là 15 năm đi về tay không mọi người ạ. Đấy nó là một cái cuộc chơi mà thực ra phải nói là có rất nhiều cái yếu tố, kể cả may mắn hay những mối quan hệ cũng đóng vai trò khá là quan trọng. Cái khái niệm off calendar với cả official calendar ấy thì đơn giản có nghĩa là official calendar thì như các bạn biết rồi đó, đó chính là cái lịch diễn chính thức được công nhận bởi Hiệp hội Thời trang Pháp. Và bên cạnh đó thì vẫn có những cái off calendar, những cái show diễn off calendar diễn ra trong cái tuần lễ thời trang Paris Fashion Week, Milan Fashion Week, New York Fashion Week hay là London Fashion Week. Thì các cái nhà thiết kế tự show thôi, tự show và tự làm PR, tự làm truyền thông, tự mời khách, tự mời buyer, và họ sử dụng tất cả những cái gì họ có thể để cho người ta biết rằng là họ có khả năng và một ngày đẹp trời những sản phẩm của họ có thể làm lay động con tim của những nhà cầm quyền trong Hiệp hội Thời trang Pháp. Và cứ như thế thì may mắn sẽ một ngày mỉm cười với những tài năng trẻ hoặc là không còn trẻ lắm nữa, để một ngày ghi danh ở trong cái bảng vàng của tuần lễ Haute Couture Paris Fashion Week. Tuy nhiên có một điều mà các bạn cũng có thể thấy và mình cũng nghĩ rằng là cái ngày này sắp đến, đó chính là cái sự ra đi của Haute Couture. Và nhất là thế giới sẽ còn thay đổi nhiều nữa sau cái đại dịch Covid lần này. Thì chúng ta, những người yêu thời trang, hãy cùng chờ đợi và hy vọng một tương lai tươi sáng cho Haute Couture mà thôi. Hy vọng rằng là sau cái video này thì các bạn cũng nhận được một số những cái thông tin mà đối với các bạn là bổ ích chẳng hạn. Thì hãy comment phía bên dưới cho mình biết nhé, để mình có thêm động lực để làm những cái video clip sắp tới. Và trong cái video sắp tới thì mình sẽ chuyển sang nói rõ hơn về Ready to Wear, và vẫn là trong cái khuôn khổ của Paris Fashion Week. Các bạn hãy cùng đón xem nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận giờ phút này và hẹn gặp lại các bạn ở những video clip sắp tới. Bisous bisous.